Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình. Trong video trước thì mình đã giới thiệu với các bạn khái niệm về Dependency Injection. Một khái niệm khác mà mình nghĩ các bạn cũng cần phải biết đó là về khái niệm Inversion of Control IOC. Nó là gì và mục đích của nó như thế nào? Hãy cùng mình tìm hiểu trong video này các bạn nhé. Như các bạn đã biết, cho khái niệm Dependency Injection thì thay vì chúng ta khởi tạo các cái đối tượng chúng ta cần sử dụng cho class của mình ngay chính bên trong cái class của chúng ta, thì các class thì cho khái niệm dependency injection thì các cái class đó nó sẽ được đưa vào từ bên ngoài. Chúng ta không cần phải khởi tạo các cái đối tượng mà chúng ta cần sử dụng cho class của mình bên trong class của chúng ta nữa. Một câu hỏi đặt ra là nếu chúng ta không khởi tạo các class chúng ta cần bên trong chính cái class của chúng ta thì ở đâu và như thế nào, làm thế nào để chúng ta lấy những cái đối tượng mà chúng ta cần, thì khái niệm IOC nó sẽ giải quyết vấn đề đó. IOC mục đích của nó sẽ là cung cấp một cái cơ chế đơn giản để chúng ta có thể khởi tạo và quản lý các cái dependency object. Các dependency object này nó sẽ được tạo và quản lý bởi một cái gọi là container của cái framework mà chúng ta sử dụng cho cái project của mình. Như các bạn thấy ở đây, chúng ta có một cái gọi là IOC container, chúng ta gọi là IOC container. Bên trong IOC container này nó sẽ chứa tất cả những cái đối tượng mà chúng ta cần cho cái ứng dụng của mình. Các cái class trong cái ứng dụng nó sẽ khi nào cần nó sẽ inject các cái đối tượng này từ IOC container và sử dụng. Các class này sẽ không cần phải khởi tạo bên trong nội bộ của nó nữa, nó chỉ cần inject và sử dụng mà thôi. Có hai cách để chúng ta có thể các class của chúng ta có thể inject và sử dụng các cái đối tượng bên trong IOC container là dependency lookup và dependency injection. Cho dependency lookup thì chúng ta sẽ sử dụng code để lấy các cái dependency từ container khi chúng ta cần. Còn đối với dependency injection thì cái framework mà chúng ta đang sử dụng cho project của mình nó sẽ tự động nó đưa cái dependency cho chúng ta luôn. Chúng ta không cần phải viết code để gọi các cái dependency và sử dụng nữa. Đối với dependency lookup thì nó có hai cái type khác nhau. Chúng ta có thể nhất là dependency pool và thứ hai là contextual line dependency lookup CDL. Thì đối với cái dependency pool thì để mà có thể lấy các cái dependency từ container, chúng ta phải thông qua một cái gọi là service registry. Nó sẽ nó sẽ thông qua cái ví dụ như các bạn đã làm việc với EGB thì sẽ biết về GNDI, các cái GNDI API giúp chúng ta có thể lấy các cái dependency từ container thông qua GNDI API. Cho contextual line dependency lookup thì chúng ta sẽ lookup các cái dependency từ container luôn, chúng ta không cần phải thông qua một cái gọi là registry gì cả. Đối với dependency injection thì như mình đã nói ở trên thì các cái framework nó sẽ
mà chúng ta sử dụng cho project của mình. Nó sẽ tự động nó scan số code của các bạn, và nó tự động nó inject các cái dependency mà code của các bạn cần sử dụng luôn. Chúng ta không cần phải viết code để lấy các dependency nữa. Đó là một số cái khái niệm mà mình muốn nói giới thiệu với các bạn về inversion of control trong video này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Đừng quên subscribe cái kênh của mình để có thể nhận noti cho những cái video mới các bạn nhé. Cảm ơn các bạn.